Chúng ta đang nói về mối quan hệ giữa Mỹ và Campuchia. Mỹ thì nằm ở rất xa Campuchia, xa như kiểu Mỹ cách xa Việt Nam vậy. Vì sao một cường quốc như Mỹ lại phải cấm vận một nước nhỏ như Campuchia? Và hai nước đang có mối quan hệ như thế nào? Campuchia nhỏ bé có dân số chưa đầy 20 triệu người, mà nói thẳng ra thì dân số của họ chỉ lớn hơn dân số của thành phố Hồ Chí Minh mới một vài triệu người. GDP thì còn thua xa một bang của nước Mỹ, chỉ bằng một phần rất nhỏ một bang của nước Mỹ. Thế nhưng tại sao Campuchia lại đang bị cấm vận và họ đang bị cấm vận những gì? Trước hết hãy xem Campuchia đang bị Mỹ cấm vận những gì. Đây không phải là sự cấm vận toàn diện của Mỹ giống như là Mỹ cấm vận Cuba hoặc là Mỹ cấm vận Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên. Nhưng cũng có rất nhiều những lệnh cấm vận khiến cho Campuchia phải lưu tâm. Đầu tiên phải kể đến lệnh cấm vận vũ khí mà Mỹ đã áp lên Campuchia từ cuối năm 2021. Có thể hiểu đơn giản như thế này. Mỹ không bán một khẩu súng nào cho Campuchia nữa, cũng không cung cấp vũ khí cho Campuchia, không gửi cố vấn quân sự, không huấn luyện binh lính Campuchia. Toàn bộ các chương trình quốc phòng có liên quan đến Mỹ đều bị dừng hết, trong khi trong quá khứ, hai nước từng đã có những hợp tác. Đặc biệt, Mỹ còn lo sợ rằng những vũ khí hay công nghệ quốc phòng mà Mỹ nếu như hợp tác với Campuchia chẳng may lọt vào tay của nước ngoài thì quả thật là điều không hay. Đó là lệnh cấm vận đầu tiên, cấm vận vũ khí. Không dừng lại ở vũ khí, Mỹ còn đánh thẳng vào từng cá nhân trong bộ máy quyền lực ở Campuchia. Họ đưa một loạt những tướng lĩnh, quan chức cấp cao thân cận của ông Hun Sen vào danh sách trừng phạt. Thì đây cũng là một hình thức cấm vận. Theo đạo luật có tên là Magnitsky, một đạo luật mà ai vi phạm những điều mà nước Mỹ coi là vi phạm nhân quyền hay tham nhũng thì bị trừng phạt. Tất nhiên cái tiêu chuẩn ở đây thì không phải nước nào cũng giống nhau. Ví dụ như là tướng Kun Kim, ở đây là một trong những tướng ở trong quân đội Campuchia, đã bị Mỹ cáo buộc tham nhũng nặng khi tham gia những dự án liên quan đến Trung Quốc. Ông này đã bị đóng băng tài sản ở Mỹ và bị cấm nhập cảnh vào Mỹ. Rồi còn có tư lệnh hải quân Ti Vinh. Đây là người giám sát căn cứ hải quân Rim và ông này cũng bị Mỹ đưa vào tầm ngắm. Căn cứ hải quân Rim quan trọng như thế nào và Mỹ tại sao để tâm đến nó thì chúng ta sẽ tìm hiểu ở phần sau của video. Có thể nói là Mỹ không chỉ cấm vận cả một đất nước mà còn cấm vận từng người, từng cái tên có quyền lực thực sự. Họ muốn tạo ra một áp lực từ trên xuống dưới và buộc giới lãnh đạo Campuchia phải thay đổi, hoặc ít nhất là cảm thấy mình đang bị áp lực. Sau cấm vận về vũ khí và những câu chuyện về những cá nhân, đó là lệnh cấm vận kinh tế của Mỹ. Đây chắc chắn là một trong những đòn đau nhất của nước Mỹ. Campuchia từng được hưởng ưu đãi thuế quan từ Mỹ thông qua một chương trình là chương trình xuất khẩu hàng hóa sang Mỹ với thuế rất thấp, chủ yếu là quần áo, giày dép và nội thất. Và tất nhiên với một nước đang phát triển như Campuchia, điều này là hết sức ưu đãi, họ rất cần điều này. Nhưng mà khi mà bị Mỹ cấm vận thông qua chương trình này thì hệ quả là Campuchia đã chịu thiệt thòi. Hàng chục ngàn công nhân, chủ yếu là những người phụ nữ trẻ mất việc làm. Đây là một đòn giáng trực tiếp vào nền kinh tế Campuchia, vốn đã mong manh, nay càng thêm chao đảo. Và như các bạn đã biết, mức thuế mà Mỹ áp đặt cho Campuchia từ tháng 7 của năm 2025 cũng là một mức cao thuộc vào loại bậc nhất trong khu vực Đông Nam Á. Một mảng khác mà Mỹ cũng khóa sổ với Campuchia đó là công nghệ cao và phần mềm giám sát. Cụ thể là những loại phần mềm nhận diện khuôn mặt, công nghệ giám sát, thiết bị viễn thông, radar, vệ tinh. Tại sao ở đây lại có nhận diện khuôn mặt, giám sát, viễn thông, radar, vệ tinh? Đây đều là những lĩnh vực rất nhạy cảm. Đây là những điều mà Mỹ sợ sẽ bị sử dụng để theo dõi người dân hoặc là chia sẻ với một đối thủ của Mỹ. Tiếp theo với Campuchia thì Mỹ cắt giảm viện trợ. Trước đây Mỹ đã từng rót hàng trăm triệu đô la Mỹ mỗi năm vào Campuchia. Họ viện trợ nông nghiệp, y tế, giáo dục, hỗ trợ cải cách chính phủ. Có thể vài trăm triệu đô với nước Mỹ tại Campuchia không đáng kể gì, nhưng với Campuchia thì rất quý. Kể từ sau cuộc tổng tuyển cử năm 2018 mà đảng đối lập ở Campuchia không còn tồn tại nữa, thì Mỹ đã cắt mòn cái bình sữa này. Giờ đây, phần lớn tiền viện trợ của Mỹ không đi qua chính phủ Campuchia nữa mà được đổ thẳng vào những tổ chức mà nước Mỹ coi là độc lập. Vậy điều gì đang xảy ra với Campuchia mà lại bị Mỹ cấm vận như vậy? Thì chúng ta có một bức tranh chung, một bức tranh rộng lớn, một bức tranh rất thực tế. Đó là đa phần dự án hạ tầng lớn ở Campuchia là do Trung Quốc tài trợ. Trung Quốc xây cầu, cảng, cao tốc, thậm chí cho Campuchia vay mà không cần hỏi lãi trước. Rồi căn cứ hải quân Rim, từng là nơi Mỹ được tiếp cận, giờ lại đóng cửa với Mỹ nhưng lại mở cửa với Trung Quốc. Với Mỹ, Campuchia không còn là một đối tác trung lập mà Campuchia đã trở thành một phần của chiến lược Trung Quốc tại Đông Nam Á.
Và khi chuyện đó xảy ra thì Mỹ đã hành động bằng cách cấm vận Campuchia. Sau đây là những lý do chi tiết. Lý do đầu tiên đó là câu chuyện về vị trí địa lý của Campuchia. Nhìn trên bản đồ, rõ ràng Campuchia không lớn hay không hùng mạnh gì cho cam. Diện tích chỉ khoảng 181.000 km vuông, tức là bằng hơn một nửa diện tích của Việt Nam. Thế nhưng điều khiến quốc gia này để các ông lớn luôn quan tâm đến mình lại chính nằm ở vị trí địa lý cực kỳ đặc biệt của họ. Campuchia nằm giữa lòng bán đảo Đông Dương, tiếp giáp với những đối tác và đôi khi là những đối thủ, đó là Thái Lan, Lào và Việt Nam. Phía Nam lại là một đường bờ biển trải dài nhìn ra vịnh Thái Lan, dẫn thẳng ra Biển Đông kể từ đây. Đặc biệt, Campuchia sở hữu cảng nước sâu Sihanouk View, một trong những cảng quan trọng nhất trong khu vực. Cảng này thì vừa dùng cho thương mại, vừa có thể chuyển đổi thành căn cứ quân sự nếu cần. Và các bạn có để ý thì Sihanouk View luôn là một điểm nóng trong tất cả những câu chuyện địa chính trị liên quan đến Campuchia. Từ cái vị trí này của Sihanouk View, chỉ cần đi qua eo biển Malacca rồi vòng lên, Trung Quốc có thể nhanh chóng tiếp cận khu vực Biển Đông, nơi lúc nào cũng là điểm nóng. Chính vì thế, việc Campuchia để cho Trung Quốc nâng cấp cảng biển, xây dựng cơ sở quân sự tại Rim khiến Mỹ và phương Tây tất nhiên là không thể ngồi yên. Không chỉ vậy, Campuchia cũng nằm gần tuyến đường hàng hải quốc tế bận rộn bậc nhất trên thế giới. Đây chính là cái tuyến nối từ Trung Đông này đi qua Ấn Độ Dương rồi đến Thái Bình Dương và phần nhiều lượng hàng hóa toàn cầu đi qua khu vực này. Giả sử một căn cứ quân sự ở Campuchia nếu rơi vào tay của một quốc gia nào đó không thân thiện với Mỹ thì nó sẽ trở thành trạm quan sát cực kỳ đắc địa để giám sát, thậm chí là kiểm soát dòng chảy thương mại chiến lược này. Như vậy, về mặt vị trí địa lý, Campuchia rõ ràng là một đất nước có diện tích nhỏ, dân số thì ít, kinh tế thì còn phụ thuộc, nhưng họ lại có một vị trí tạm gọi là gót chân Asin của cả khu vực. Nó giống như một cái ổ khóa nhỏ mà lại gắn trên cánh cửa lớn dẫn ra Biển Đông và châu Á Thái Bình Dương. Ai nắm được cái ổ khóa này, người đó có thể kiểm soát cả cánh cửa chiến lược của khu vực. Mỹ muốn kiểm soát và Trung Quốc cũng muốn kiểm soát. Một trong những lý do kế tiếp khiến cho Mỹ cấm vận Campuchia liên quan đến câu chuyện chính trị của Campuchia. Campuchia ngày nay được coi là một quốc gia dân chủ, nhưng mà gia đình ông Hun Sen đã lãnh đạo đất nước rất nhiều thập kỷ. Ông Hun Sen là một nhân vật gạo cội lên nắm quyền từ giữa những năm 1980. Tính ra ông ngồi ghế thủ tướng gần 40 năm, lâu hơn bất kỳ lãnh đạo nào ở châu Á. Quãng năm 2017-2018, chính quyền của ông Hun Sen đã giải thể đảng đối lập, gọi là Đảng Cứu quốc Campuchia. Đây là đối trọng duy nhất với đảng cầm quyền. Kể từ đó đến nay thì Campuchia gần như không còn phe đối lập đúng nghĩa nữa. Như trong cuộc bầu cử gần nhất thì đảng của ông Hun Sen đã thắng áp đảo. Đảng này thậm chí còn tổ chức chuyển giao quyền lực khi Hun Manet, con trai của ông Hun Sen, trở thành thủ tướng từ năm 2023. Và đây là lý do liên quan đến chính trị mà Mỹ cấm vận Campuchia. Và phần kế tiếp, đây cũng là một phần rất quan trọng của câu chuyện này, căn cứ hải quân Rim. Ban đầu nó là một căn cứ nhỏ của Campuchia, nhưng từ quãng năm 2020, Mỹ bắt đầu nhận thấy điều bất thường ở thời điểm mà họ không được tiếp cận căn cứ này nữa. Đó là những công ty Trung Quốc đã vào Tân Trang nâng cấp căn cứ này, thậm chí là xây thêm bến tàu, nhà kho, doanh trại, xây khá là nhiều. Câu hỏi được đặt ra là Campuchia đang làm gì ở đây? Mỹ thì nghi ngờ rằng Trung Quốc sẽ được độc quyền sử dụng một phần của căn cứ Rim, và Mỹ thì mong muốn Campuchia minh bạch cho quan chức vào kiểm tra, và tất nhiên thì Campuchia không phải lúc nào cũng hợp tác được như vậy. Thế là Mỹ đã ngay lập tức áp đặt lệnh cấm vận xuất khẩu vũ khí sang Campuchia như đã nói ngay từ đầu, và lệnh này có hiệu lực từ cuối năm 2021. Đồng thời cũng đưa nhiều tướng quân đội Campuchia vào danh sách đen, đặc biệt là những người dính dáng đến căn cứ Rim như đã nói từ đầu. Ngoài chuyện quân sự thì Mỹ còn đánh vào những điểm yếu khác của Campuchia, đó là xuất khẩu hàng hóa. Dù Campuchia gần gũi Trung Quốc, nhưng Mỹ cũng lại là một trong những thị trường xuất khẩu lớn nhất của Campuchia, chủ yếu là hàng dệt may, giày dép, những ngành sống còn với nền kinh tế của Campuchia. Và mức thuế với Campuchia luôn thực dạng cao nhất ở trong khu vực. Nhưng ông Hun Sen thì luôn có những cách để xử lý vấn đề. Ông luôn có một mối quan hệ gần gũi với Trung Quốc. Đúng như kịch bản, Trung Quốc lại rót hàng tỷ đô la Mỹ vào đầu tư xây đường cao tốc, bệnh viện, sân bay, thậm chí tài trợ xây rất nhiều những công trình trọng điểm của Campuchia. Nó giống như cái vòng của Campuchia, tìm cách để có thể hạn chế những ảnh hưởng của Mỹ nhưng không được, và lại một lần nữa rơi vào ảnh hưởng của Trung Quốc. Campuchia gần như trở thành đồng minh không chính thức của Trung Quốc tại ASEAN. Trung Quốc giúp Campuchia về mặt ngoại giao, kinh tế và cả quân sự. Đến đây chúng ta thấy rõ, Mỹ không chỉ cấm vận Campuchia vì chính trị hay kinh tế. Cái gốc đó là cuộc cạnh tranh ở khu vực này giữa Mỹ và Trung Quốc,
mà Campuchia phần nào đó đang bước về phía Trung Quốc nhiều hơn. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.